Không cần đi đâu cho xa, anh chị biết là ngay bản thân CapCut cũng có những tính năng AI cực kỳ mạnh, và đây là 12 tính năng AI cực kỳ mạnh ở trong công cụ edit video quốc dân này. Trong video hôm nay, Tuấn sẽ hướng dẫn cho anh chị cách để chúng ta sử dụng 12 tính năng AI cực kỳ mạnh ở trong CapCut, tương đương với những công cụ AI khác mà chúng ta không cần phải sử dụng từng công cụ riêng lẻ nữa. Ok ha, vào video thôi. Tính năng đầu tiên á mà mình sử dụng ở trong CapCut này đó là tạo từ văn bản sang hình ảnh anh chị. Rất là hay ha. Chúng ta vào phần media nè, anh chị sẽ thấy ở đây có một cái chỗ là AI media ha. Và ở đây là một phần AI image anh chị. Chúng ta có thể gõ phần prompt vào đây và nó sẽ mô tả, nó tạo ra chúng ta hình ảnh ngay lập tức trong đây luôn ha. Nếu như anh chị mà chưa biết cách viết prompt như thế nào, chúng ta bấm vào phần showcase này ha. Thì ở đây nó sẽ có khá là nhiều cảnh và nhiều cái phần prompt để chúng ta có thể sử dụng ha. Ví dụ chúng ta có thể click chọn vào một phần vào đây. Ví dụ như anh chị sử dụng cái phần prompt này đi, anh chị click chọn vào đây, chúng ta bấm vào use prompt ha, thì nó sẽ đưa phần prompt nó lên đây và chúng ta có thể tham khảo được ha. Ví dụ như mình sẽ điền phần prompt như thế này, anh chị sẽ thấy màn hình ha, và chúng ta có thể chọn được cái phần model tạo hình ảnh như thế nào và tỷ lệ hình ảnh anh chị. Ví dụ như mình sẽ chọn tỷ lệ 16:9 đi. Ngoài ra một điều rất đặc biệt nữa là chúng ta có thể upload một hình ảnh lên để làm tính năng reference trong đây. Tính năng reference này giống như ở trong Midjourney mà chúng ta thường sử dụng đó là đưa một cái gương mặt của một nhân vật lên anh chị, và nó sẽ dựa vào gương mặt đó nó tạo ra một cái hình ảnh mới tương tự với gương mặt đó anh chị. Khá là hay ha. Ở đây giả sử mình chưa có sử dụng cái tính năng reference này, mình chỉ đơn giản mình tạo ra một cái phần hình ảnh thôi ha. Mình bấm vào generate ha. Khi chúng ta bấm generate thì nó sẽ lập tức nó sẽ tạo ra hình ảnh chúng ta ha, và chúng ta sẽ chờ kết quả ha. Anh chị sẽ thấy ha, ở đây nó sẽ tạo cho chúng ta 4 hình ảnh. Bên tay phải nè, chúng ta sẽ thấy nè, phù hợp với cái prompt chúng ta đã yêu cầu ha. Mình đã yêu cầu là một bức hình chụp về một cô gái đang đi ở trên đường phố anh chị, và nó tạo ra cho mình như thế này. Ví dụ tấm hình thứ hai này mình thấy khá đẹp ha, mình có thể click chọn vào đây và nó sẽ hiển thị dưới đây anh chị. Giả sử như chúng ta kết hợp với tính năng reference thì nó có tạo ra chúng ta hiệu quả tốt hay không ha. Mình sẽ thử ha, mình bấm vào reference và mình upload một tấm hình của mình lên ha. Anh chị sẽ thấy trên màn hình đó là cái tấm hình mà mình đã upload lên ha anh chị. Đây là hình nhân vật mà mình đã upload lên ha. Ở đây mình có thể chọn được là tấm hình mình upload lên nó là cái gì. Nó là một cái vật thể, ví dụ như là một chai nước hoa nè, người ta sẽ demo ha, hoặc là một gương mặt của một con người thì nó sẽ tự động nó quét ra ha, hoặc là một nhân vật, ví dụ như một con chó, con mèo, hoặc là một cái nhân vật hoạt hình gì đấy, hoặc là một cái phong cách, tức là phong cách màu nước, phong cách sơn dầu hay là như thế nào đấy anh chị. Tức là cái tính năng reference ở trong CapCut này ngoài việc mà cố định nhân vật thì nó còn cố định được phong cách nữa ha, khá là hay ha. Đấy, có rất là nhiều thứ anh chị, có cả cố định cái dáng của nhân vật nữa ha, rất là nhiều thứ ha. Ví dụ như đây mình sẽ cố định về gương mặt của người đi, mình sẽ nhấp vào human face thì nó sẽ tự động nó sẽ nhận diện cái gương mặt của nhân vật đó, và mình bấm vào save. Chúng ta sẽ điều chỉnh lại một chút về cái phần prompt, mình sẽ điều chỉnh người phụ nữ thành người đàn ông ha, và nó cũng sẽ bắt đầu nó tạo cho mình ha. Đấy, từ nhân vật người đàn ông đó nó tạo cho mình. Tuy nhiên mình thấy trong đây khi mà nó tạo thì cái người đàn ông nó chụp xa cảnh quá nên mình cũng chưa có nhìn rõ được cái gương mặt của người đàn ông nó có phù hợp với lại những cái hình mà chúng ta đã đưa lên hay không hả anh chị. Tính năng AI thứ hai mà chúng ta có thể sử dụng được đó là từ văn bản trở thành video ha. Chúng ta cũng vào phần media, kéo xuống dưới phần AI video này anh chị sẽ thấy và chúng ta chọn vào text to video ha. Ở đây chúng ta có thể điền bất kỳ phần prompt nào chúng ta muốn anh chị, để chúng ta có thể tạo ra video. Ví dụ như mình sẽ mô tả về một con mèo đang nhảy múa đi chẳng hạn. Chúng ta sẽ có thể chọn những cái model mà tạo video dưới đây, ví dụ như Squid V1.0 Pro này, hoặc là Pixelden V1.0 nè, hoặc là video L2.0 ha. Mình sẽ chọn cái dạng Squid chẳng hạn. Những phần dưới này thì chúng ta cũng có thể chọn được về cái tỷ lệ của cái khung hình anh chị, 16:9 hoặc là 9:16 ha. Ví dụ như ở đây mình sẽ chọn 9:16 chẳng hạn, và mình bấm vào generate ha. Đây anh chị, chúng ta đã có kết quả rồi ha. Mình sẽ bấm thử mình xem video này kết quả như thế nào ha. Mình mô tả là một con mèo nó đang nhảy múa anh chị, và ở đây nó đã tạo ra cho mình một cái con mèo như thế này. Mình nhìn video thì kiểu giống như là con mèo nó đang chơi hơn là cái kiểu là con mèo nhảy múa ha. Khi mà sử dụng tính năng video này thì thời gian nó tạo nó sẽ lâu hơn tính năng mà tạo hình ảnh một tí anh chị. Có thể là mất khoảng 1 phút thì chúng ta sẽ có thể tạo ra được video ha. Tính năng tiếp theo
mà chúng ta cũng có thể tạo được video á, đó là tạo video từ hình ảnh. Tức là thay vì tạo từ văn bản thì chúng ta sẽ tạo từ hình ảnh ha. Hình ảnh thì chúng ta có thể upload hình ảnh chúng ta lên đây. Bây giờ mình sẽ bắt đầu mình upload hình ảnh của một người lên đây ha. Đây là hình ảnh của một người với lại một cái túi xách anh chị. Và mình có thể mô tả nó rất là đơn giản như thế này ha. Ok ha anh chị, chúng ta đã có kết quả rồi. Và bây giờ chúng ta sẽ xem thử kết quả như thế nào ha. Đây là kết quả từ hình ảnh trở thành video ở trong CapCut anh chị. Cũng khá là đẹp ha. Nó giữ lại cơ bản những cái phần gương mặt của nhân vật anh chị, không có bị biến đổi nhiều ha. Và ở đây mình có prompt rất là đơn giản. Như vậy á, trong CapCut nó vẫn có thể xử lý và nó tạo ra video cho chúng ta được ha. Tính năng AI thứ tư ở trong CapCut mà chúng ta có thể sử dụng được đó là Text to Speech anh chị. Tức là chuyển những phần văn bản thành lời thoại anh chị. Chúng ta có thể chuyển rất là dễ dàng bằng cách là chúng ta có thể gõ một cái phần lời thoại đây. Ví dụ như đây mình sẽ gõ một cái phần lời thoại là: xin chào các bạn, hôm nay là demo về tính năng Text to Speech ở trong CapCut ha. Ví dụ như mình sẽ có một cái phần văn bản như này ha, và mình muốn chuyển phần văn bản đó thành lời thoại thì anh chị chỉ cần đơn giản là chúng ta nhấp vào phần văn bản ha. Ở đây chúng ta sẽ có cái phần là Text to Speech ha, anh chị nhìn bên phần tay phải nè. Và chúng ta có thể chọn được khá là nhiều ngôn ngữ ha, ví dụ như tiếng Anh, tiếng Việt hoặc là nhiều ngôn ngữ khác nữa anh chị. Chúng ta cũng có thể chọn những cái giọng đọc theo như nhu cầu chúng ta, ví dụ như giọng đọc về cô gái hoạt ngôn nè, thanh niên tự tin nè, hoặc là giọng nữ phổ thông nè ha. Nó dịch ra chúng ta có thể nghe thử ha. Anh chị có thể list từng giọng nói trong đây ha, và chúng ta sẽ nghe thử ha. Ví dụ như mình sẽ chọn thành một cô gái hoạt ngôn chẳng hạn. Chúng ta nhấp vào đây và chúng ta bấm vào Generate Speech anh chị. Thì từ cái phần văn bản này nó sẽ tạo ra cho chúng ta một phần âm thanh giống như thế này ha. Xin chào các bạn, hôm nay là demo tính năng chuyển lời nói từ văn bản trong CapCut. Anh chị sẽ thấy ha, nó rất đơn giản như vậy, chúng ta có thể sử dụng được ở trong CapCut ha. Như vậy thì khi mà chúng ta đã chuyển từ văn bản sang lời nói rồi thì có một tính năng AI thứ 5 ở trong CapCut, đó là chúng ta sẽ chuyển ngược lại ha. Từ lời nói chúng ta sẽ chuyển thành văn bản. Giả sử bây giờ mình sẽ xóa cái phần văn bản này. Ở đây mình sẽ có phần lời nói ở dưới đây, anh chị sẽ thấy chúng ta muốn chuyển những phần lời nói này thành văn bản thì đây là một tính năng cũng khá là hay, và mình áp dụng nó cực kỳ nhiều trong các video của mình ha anh chị, để chúng ta có thể làm phần subtitle làm phần phụ đề cho video với anh chị. Khi mà chúng ta click vào đây anh chị, vào cái phần là caption ha, và chúng ta sẽ thấy ở đây nó có cái phần là auto caption ha anh chị. Ở đây chúng ta có thể chọn được phần ngôn ngữ ban đầu ngôn ngữ mà nhân vật nói là ngôn ngữ gì, ví dụ như ngôn ngữ bằng tiếng Việt hoặc là tiếng Anh hoặc là tiếng Thái gì đấy, hoặc là anh chị để phần auto detect thì nó sẽ tự động nó xác nhận ha. Ngoài ra nó sẽ có thể dịch ra thêm cái ngôn ngữ đó thành một cái ngôn ngữ khác. Anh chị có thể vừa đọc phần tiếng Việt, anh chị cũng có thể dịch cái phần tiếng Việt đó sang tiếng Anh bằng cách là chúng ta bấm vào phần là bilingual caption ha. Bấm vào đây, chúng ta sẽ chọn ra cái ngôn ngữ mà chúng ta muốn dịch. Ví dụ như mình sẽ dịch sang tiếng Anh đi chẳng hạn. Chúng ta bấm chọn vào English ha, và chúng ta bấm vào Generate. Thì từ cái phần mà lời thoại này nó sẽ dịch chúng ta 2 dòng. Anh chị sẽ thấy ha, rất là chi tiết ở trên cái phần này ha. Phần đầu tiên là phần tiếng Việt ha, và phần thứ hai là phần tiếng Anh tương ứng với cái phần tiếng Việt đó. Đấy là anh chị sẽ thấy rất là hữu ích cho anh chị khi mà chúng ta cần sử dụng để chúng ta dịch các phần subtitle nè, hoặc là chúng ta làm các dạng video về karaoke nè, hoặc là chúng ta cần làm những video quảng cáo nhưng mà ở trên có phần lời thoại và ở dưới có phần subtitle ha, phần phụ đề rất là phù hợp anh chị. Hoàn toàn có thể làm ở trong CapCut này ha anh chị, không cần phải sử dụng các công cụ AI khác nữa ha. Tính năng AI thứ 6 ở trong CapCut mà mình sẽ nói trong video hôm nay là chúng ta có thể tạo ra những cái hiệu ứng dành cho văn bản anh chị. Đây là một trong những cái tính năng mình thấy nó cũng khá là đẹp. Anh chị vào phần text nè, chúng ta vào phần text effect ha. Và ở đây anh chị sẽ thấy ở đây có một số cái phần text effect như thế này. Đương nhiên khi mà chúng ta sử dụng thì chúng ta không phải lúc nào chúng ta cũng sẽ có những cái phần text effect nó phù hợp với chúng ta. Có thể là chúng ta sẽ cần nó sửa một chút, nó không phải là lúc nào nó cũng giống như vậy. Thì chúng ta có thể chọn bằng cách chúng ta bấm vào phần text template ha. Ở đây anh chị sẽ thấy có một cái chữ gọi là AI generated ha anh chị, ở bên tay trái nè. Khi mà chúng ta nhấp vào đây rồi ở đây chúng ta sẽ có thể điền cái phần văn bản ở đây, và phần mô tả của cái phần văn bản đó nó xuất hiện như thế nào ha. Nếu như chúng ta chưa biết cách viết như thế nào, anh chị bấm vào phần showcase ở đây ha, và chúng ta sẽ thấy nó có rất là nhiều phần để chúng ta có thể sử dụng được ha. Ví dụ như anh chị cần làm những cái phần kiểu như họa tiết về party nè, bữa tiệc nè, hoặc là những cái bánh donut nè,
hoặc là những cái dạng như sô cô la nè, sô cô la tan chảy á, thì anh chị hoàn toàn có thể sử dụng ha. Ví dụ như mình sẽ làm cái phần sô cô la tan chảy này chẳng hạn, mình sẽ bấm vào use prompt ha. Ở đây anh chị có thể điền lại cái phần prompt như thế nào anh chị muốn ha. Và ở đây mình có thể điền cái phần tên của chúng ta, có thể là tên nhãn hiệu, tên thương hiệu, tên bất kỳ phần nào anh chị muốn ha. Ví dụ như mình sẽ điền đây chữ NCS chẳng hạn, viết tắt của nghề công sở ha. Và mình bấm vào generate. Thì nó sẽ bắt đầu nó tạo cho chúng ta nè anh chị. Ở đây nó sẽ mờ mờ ha, và sau khi mà nó tạo xong á, thì chúng ta hoàn toàn có thể sử dụng được cái chữ đó ha. Ở đây anh chị sẽ thấy ha, nó viết cho chúng ta cái chữ NCS nè, và chúng ta có thể bấm vào dấu cộng này để chúng ta đưa xuống video ở dưới ha. Một trong những cái điểm mạnh ở trong CapCut á, đó là khi mà chúng ta tạo ra xong á anh chị hoàn toàn có thể với một click thôi ha, và chúng ta có thể đưa xuống video bên dưới, bởi vì nó đã kết hợp với nhau rồi thì nó không có cần phải mất thời gian trong việc mà chúng ta download từ những công cụ AI khác, sau đó chúng ta lại tiếp tục đưa vào CapCut ha. Thì không cần phải như vậy, mà chúng ta chỉ cần một click thôi ở trong CapCut và chúng ta sẽ sử dụng được ha. Với những tính năng như thế này á, trước đây nếu như chúng ta không có những công cụ AI thì chúng ta vẫn làm được thôi, chúng ta vẫn sử dụng trong Photoshop chúng ta vẫn làm được, hoặc là anh chị có thể sử dụng những cái mẫu có sẵn trong Photoshop hoặc là Illustrator chúng ta vẫn có thể làm được ha. Tuy nhiên nó sẽ mất thời gian khá ha. Và đối với anh chị, nếu như chúng ta không biết sử dụng những công cụ đấy thì cũng rất là khó khăn để chúng ta tạo được những cái mẫu như thế này. Bây giờ với công cụ AI này chúng ta có thể tạo ra được những cái thành phần và những cái chữ nó phù hợp với lại video chúng ta ha anh chị. Ví dụ như anh chị là tiệm bánh đi, chúng ta làm về sô cô la thì chúng ta có thể viết những phần chữ như thế này phù hợp với lại những cái decor cho cái bánh của chúng ta ha, nhìn nó sẽ thú vị hơn khá là nhiều ha. Đó là tính năng AI thứ 6 ở trong CapCut anh chị. Và cũng một tính năng tương tự nữa, thay vì nó tạo ra những phần hiệu ứng cho phần văn bản như vậy thì bây giờ chúng ta có thể tạo ra một cái sticker ngay ở trong CapCut luôn anh chị, bằng cách là chúng ta sử dụng vào phần sticker nè. Anh chị sẽ thấy ở đây nó sẽ có một số sticker có sẵn đúng không? Nhưng bây giờ mình không muốn sử dụng những sticker này chẳng hạn, bởi vì mình muốn một cái sticker nào đó nó lạ mắt một tí ha. Anh chị có thể bấm vào phần AI Generated ha. Và ở đây anh chị cũng có thể mô tả cái phần sticker nó nằm ở dưới này. Rất đơn giản ha. Hoặc là nếu chúng ta không biết thì chúng ta vẫn có thể bấm vào phần Showcase này ha. Phần Showcase này nó có rất là nhiều cái mẫu chúng ta có thể chọn ha anh chị. Và anh chị có thể tìm được một cái mẫu nào đấy phù hợp với chúng ta. Ví dụ như anh chị có thể sử dụng một cái dạng bánh như thế này đi. Đấy, chúng ta có thể bấm vào Use Prompt ha. Anh chị có thể điền cái phần prompt nó vào đây. Ví dụ như mình sẽ điền thêm một phần prompt nó vào đây chẳng hạn. Và mình bấm vào Generate ha. Thì nó cũng sẽ bắt đầu nó tạo ra cho mình những hình ảnh anh chị. Nhưng mà thay vì một hình ảnh giống như hồi nãy chúng ta tạo từ văn bản trở thành hình ảnh á, thì ở đây nó sẽ tạo cho chúng ta một cái dạng sticker. Một sticker tức là nó sẽ không có nền ha. Và khi mà chúng ta sử dụng trong CapCut á, anh chị có thể bấm vào dấu cộng này nè. Chúng ta đưa vào phần video ha anh chị. Nó sẽ kết hợp những video chúng ta tạo ra những cái hiệu ứng khá đặc biệt ha. Ví dụ như con mèo này đi, chúng ta tạo video từ trong CapCut, anh chị có thể tạo ra một cái nón sinh nhật này hoặc là một cái bánh sinh nhật ở đây chẳng hạn ha. Chúng ta hoàn toàn có thể tạo ra được như vậy ha anh chị. Tính năng AI thứ 8 ở trong CapCut mà chúng ta có thể sử dụng đó là AI Expand ha anh chị. Tức là chúng ta sẽ có một cái tấm hình như thế này. Khi chúng ta chụp hình nhiều người anh chị thì đôi khi chúng ta không để ý ha, chúng ta sẽ bị mất những cái phần hình ảnh về phía dưới ha, tay hoặc chân hoặc là phía nào đấy, thì chúng ta có thể sử dụng tính năng này để chúng ta mở rộng cái khung hình đó ha anh chị. Ví dụ như ở đây mình có một cái khung hình như thế này, mình muốn mở rộng về phần phía dưới ha, thì mình chỉ cần đưa hình ảnh mình lên đây. Anh chị nhìn bên phần tay phải ha, ở cái mục video là phần basic nè, chúng ta kéo xuống chúng ta sẽ thấy có một cái chữ là AI Expand ha anh chị. Và anh chị có thể nhấp vào đây. Ở đây chúng ta có thể chọn được cái aspect ratio, tức là cái tỷ lệ hình ảnh anh chị. Ví dụ như bây giờ mình sẽ chọn tỷ lệ hình ảnh là 96 chẳng hạn. Và mình bấm vào Edit Expanded Area ha. Anh chị sẽ thấy ha, khi mà mình bấm vào đây rồi á, thì nó sẽ mở ra một cái khung hình mới và mình có thể điều chỉnh được cái phần hình ảnh mà mình upload lên ha. Mình muốn thêm về phần phía dưới thì mình sẽ kéo hình ảnh mình lên trên này ha. Và chúng ta có thể điền cái phần prompt cũng được. Ví dụ như full body. Đấy, chúng ta có thể điền cái phần prompt như vậy và mình bấm vào Generate ha. Thì nó sẽ bắt đầu nó mở rộng ha anh chị. Mở rộng cái hình ảnh này về phía dưới ha. Và chúng ta có thể thấy được thêm những cái phần phía dưới ha anh chị. Rất là hữu hiệu khi mà chúng ta chụp hình mà đông á anh chị. Đôi khi chúng ta không để ý thì chúng ta sẽ bị mất những phần đó ha. Rất đơn giản ha anh chị. Với AI hiện tại chúng ta có thể sử dụng và chúng ta làm những việc này cực kỳ đơn giản ha. Nó tạo ra cho chúng ta những hình ảnh như thế này. Đấy. Mở rộng về phần phía dưới ha, gọi là AI Expand ha chị. Nó tạo cho chúng ta 4 hình ảnh ha, và chúng ta có thể bấm vào phần Apply ha để chúng ta sử dụng được ha.
Anh chị thấy ha, rất đơn giản ha, từ một tấm hình ban đầu của mình thôi, nó đã mở rộng ra cho mình một cái tấm hình như thế này ha. Đó là tính năng về AI Expand. Ngoài ra tính năng thứ 9 ở trong CapCut á, mà mình có thể sử dụng được á, đó là AI Replace và Remove anh chị. Replace á, nó sẽ thay thế một thành phần thành một thành phần khác, còn Remove á, thì nó sẽ xóa một thành phần đó anh chị. Cách sử dụng á, thì nó cũng tương tự nhau ha, nên mình gom nó thành một tính năng ha. Ví dụ như phần AI Replace á, khi mình nhấp vào đây á, thì mình có thể chọn được những cái phần nào mà mình muốn thay đổi anh chị. Ví dụ như bây giờ mình sẽ chọn phần tóc này đi, thì anh chị chỉ cần đơn giản là click vào đây ha, cái phần công cụ gọi là With Brush ha, anh chị tô một cái phần tóc rất là đơn giản như vậy ha, thì nó sẽ tự động nó chọn cái phần màu tóc đó anh chị, không cần phải tô hết tất cả mọi thứ ha. Và chúng ta có thể chỉnh sửa được ha, ví dụ như bây giờ mình muốn chỉnh sửa thành một cái kiểu tóc màu vàng chẳng hạn, mình chỉ cần điền vào là yellow hair ha, và mình bấm vào generate. Anh chị sẽ thấy ha, kết quả chúng ta tạo ra được khá là ưng ý ha, rất là dễ dàng sử dụng ha anh chị. Chỉ cần chọn vào hình ảnh nào chúng ta muốn và chúng ta bấm vào apply ha. Đó là tính năng replace ha. Còn tính năng remove thì sao? Chúng ta cũng nhấp vào AI remove ha, đợi một chút xíu để nó xác định được hình ảnh này ha anh chị. Sau đó chúng ta muốn remove phần nào, ví dụ như mình muốn remove phần background đi, đấy, mình muốn remove phần này thì anh chị chỉ cần chọn một phần with brush nữa ha, chúng ta chọn một phần rất là nhỏ đây thì tự động nó sẽ chọn cái phần background này ha anh chị. Và mình muốn bỏ cái phần background này thì anh chị chỉ cần bấm vào cái chữ remove thì nó bắt đầu nó sẽ xóa phần background này cho mình ha anh chị. Anh chị sẽ thấy ha, nó đã xóa phần background đó cho mình ha, cực kỳ là dễ sử dụng ha. Chúng ta có thể sử dụng, chúng ta áp dụng để chúng ta chỉnh sửa những hình ảnh ngay trên CapCut luôn anh chị. Từ những hình ảnh đó chúng ta sẽ tiếp tục chúng ta làm thành video nữa ha. Tính năng thứ 10 là tính năng mà cực kỳ hay để mà chúng ta có thể sử dụng ở trong các AI khác. Ví dụ như HeyGen nè, là tính năng mà nhép miệng anh chị, hoặc là trong Klin thì có tính năng lip sync ha. Thì ngay trong CapCut này cũng có tính năng lip sync ha, tức là cho nhân vật nói chuyện theo những gì chúng ta muốn ha anh chị. Ví dụ như bây giờ mình có một cái nhân vật như thế này, mình muốn chọn tính năng lip sync, anh chị nhấp vào cái phần lip sync như này ha. Và chúng ta có thể điền phần chữ để cho nhân vật này nói, hoặc là chúng ta có thể thêm cái phần giọng nói có sẵn anh chị. Thì nếu như thêm phần chữ thì anh chị chọn vào đây. Còn nếu như thêm phần âm thanh á, thì chúng ta sẽ chọn vào đây. Chúng ta đưa phần âm thanh lên ha. Ví dụ như đây mình sẽ chọn phần chữ ha. Ví dụ như mình sẽ điền phần văn bản như thế này vào trong cái phần lip sync ha. Và mình có thể chọn được cái phần voice ở đây anh chị. Ví dụ như chọn về cô gái hoạt ngôn nè, thanh niên tự tin nè, hoặc là rất là nhiều voice khác ha. Anh chị có thể chọn đây. Chúng ta kéo xuống ha. Mình sẽ chọn một cái voice như thế này đi. Và cái phần model như này anh chị cũng sẽ thấy ha, chúng ta có thể chọn theo hai cái tùy chỉnh khác nhau. Cái phần mà standard á, tức là nhân vật giữ nguyên cái gương mặt như vậy và nhân vật chỉ nói chuyện thôi. Còn cái phần mà vivid nè anh chị, thì nhân vật có thể nói và cử động cái phần gương mặt này ha. Thì mình nghĩ là cái phần dưới này á, nó sẽ phù hợp và nó tự nhiên hơn anh chị. Mình sẽ chọn phần này và mình bấm vào generate. Chúng ta sẽ xem thử kết quả ha. Xin chào các bạn, hôm nay là demo về tính năng lip sync trong CapCut. Anh chị sẽ thấy ha, nó đã tạo ra cho mình một cái video như thế này anh chị. Và gương mặt nhân vật á, nói chuyện như thế này ha. Ở đây có một điều á, là khi mà chúng ta sử dụng như thế này á, thì mình thấy nó lại focus vào cái gương mặt ha. Còn cái phần ở dưới giống như lúc nãy mà mình tạo nhân vật á, thì nó lại bị mất đi ha. Nhưng mà cái này chúng ta cũng có thể xử lý một điều rất là đơn giản anh chị. Nếu như anh chị muốn ghép cái phần video này đi á, thì anh chị cũng có thể cắt cái phần video này xuống ha. Chúng ta đưa vào phần dưới này. Đấy là tính năng lip sync ở trong CapCut anh chị. Một trong những tính năng mà rất là tương tự với những công cụ AI khác anh chị. Ví dụ như HeyGen hoặc là Klin hoặc là Wondershare ha, rất là nhiều công cụ ha. Có thể làm được cái này và ngay trong bản thân CapCut cũng có thể làm được anh chị. Tính năng AI thứ 11 ở trong CapCut mà mình cũng thường sử dụng đó là tính năng AI Movement. Anh chị sẽ thấy ở đây sẽ có một cái phần video, mình sẽ xóa bớt những phần này cho nó gọn ha. Hình con mèo này á, nó đang dancing, tức là đang nhảy múa ha. Nhưng mà cái góc quay của video anh chị, nó đang giữ nguyên ha, giống như mình đang quay cho anh chị xem á, tức là chúng ta sử dụng một cái góc quay cố định ha. Nhưng mà đôi khi chúng ta sẽ cần những cái góc quay nó dynamic hơn, nó sôi động hơn, nó chuyển động hơn, rất là phù hợp khi mà chúng ta quay những concert anh chị, hoặc là những cái phần video mà cần về cái độ chuyển động ha, để tăng cái tính năng động. Thì cái video như thế này á, anh chị hoàn toàn có thể chỉnh sửa được bằng một tính năng ở trong CapCut, đó là tính năng AI Movement ha. Chúng ta nhấp vào phần video chúng ta muốn chỉnh ha, vào phần video nè, chúng ta kéo xuống dưới ha, và chúng ta sẽ chọn vào tính năng là AI Movement ha anh chị. Và ở đây á, anh chị có thể chọn được cái dạng camera như thế nào. Ví dụ như Dynamic nè, thì nó sẽ như thế này,
hoặc là phần mà zoom á thì camera nó sẽ zoom ra hoặc là zoom vào ha anh chị, hoặc là shake thì nó sẽ nghiêng qua nghiêng lại ha, khá là nhiều thứ ha. Ví dụ như đây á, mình sẽ chọn vào phần là shake này chẳng hạn, thì anh chị sẽ thấy ha, cái góc quay của con mèo này nó không còn cố định nữa mà nó sẽ nghiêng qua nghiêng lại ha. Chúng ta xem và chúng ta cảm nhận ha. Đấy, anh chị sẽ thấy ha, cái góc quay của video á, nó đã điều chỉnh được anh chị. Đó là nhờ vào tính năng AI Movement ở trong CapCut ha. Nó có thể điều chỉnh được để làm cho cái cảm giác camera anh chị nó di chuyển ha, tạo cho cái cảm giác nó năng động hơn cho cái video của chúng ta ha. Đó là tính năng thứ 11 ở trong CapCut. Còn cái tính năng thứ 12 ở trong CapCut mà chúng ta sử dụng và đặc biệt anh chị sẽ cực kỳ thích khi mà chúng ta làm trên nhiều nền tảng. Ví dụ như bây giờ mình sẽ có một cái video như thế này. Đây là một video nói tiếng Anh giữa hai người và hiện tại nó đang ở cái tỷ lệ hình ảnh là 16:9 ha. Nhưng mà đôi khi chúng ta làm video á thì chúng ta cần phải làm cho YouTube, TikTok hoặc là Reel chẳng hạn. Thì đôi khi anh chị sẽ cần những video dạng 9:16 thì chúng ta cần phải cắt ra cái video dài này ra thành một cái video ở định dạng 9:16, nhưng mà không phải cắt một cách đơn giản mà là chúng ta phải cắt sao cho nó đẹp nhất anh chị, phù hợp với lại nhân vật. Ví dụ như ở đây nhân vật đang nói chuyện thì anh chị phải cắt sao cho thấy được cái khung hình của nhân vật ở đây, hoặc là chuyển sang một cái nhân vật thứ hai á thì anh chị phải cắt sao cho nó phù hợp với nhân vật thứ hai như thế này. Thì nếu chúng ta cắt bằng thủ công á, thì nó rất là mất thời gian ha. Thì ở trong CapCut nó có một công cụ để làm việc này cực kỳ đơn giản, đó là tính năng auto reframe anh chị. Chúng ta nhấp vào video chúng ta muốn chọn nè, và ở đây chúng ta sẽ thấy có một cái chữ là auto reframe đây ha. Chúng ta nhấp vào đây, chúng ta sẽ chọn tỷ lệ video đầu ra là như thế nào. Ví dụ như đây đầu vào của mình là 16:9, mình chọn đầu ra là 9:16 ha. Anh chị sẽ thấy ha. Và cái phần mà ổn định về hình ảnh á, anh chị sẽ chọn như thế nào, tức là nó mặc định hay là nó ổn định hay là nó kiểu như nó linh hoạt ha. Mình sẽ chọn phần linh hoạt nè. Cái phần mà camera moving speed á anh chị sẽ chọn được là cái tốc độ mà lia camera. Ví dụ như hai người đi thì tốc độ lia từ camera từ người này sang người kia là nhanh hay chậm hay là bình thường ha anh chị. Mình sẽ chọn nhanh chẳng hạn. Anh chị sẽ thấy cái phần demo trước ha. Đấy, chúng ta sẽ thấy ha. Anh chị sẽ thấy ở đây nó có xuất hiện một cái khung ha. Thì ở đây là cái cách mà khi CapCut họ áp dụng ha anh chị. Khi mà một nhân vật nào đó nói chuyện á thì nó sẽ focus vào cái nhân vật đó ha, và nó sẽ bỏ ra những cái phần khác, bởi vì chúng ta chỉ cần lấy 9:16 thôi mà. Khi mà anh chị cắt thủ công á thì chúng ta cũng làm như vậy ha, nhưng mà bây giờ ở trong CapCut á họ sử dụng AI ha, và chúng ta có thể làm được việc này rất là đơn giản ha anh chị. Anh chị sẽ thấy ha, với một nút bấm như thế này chúng ta có thể cắt một cái video dài thành một cái video ngắn, và nó có thể điều chỉnh phụ thuộc vào cái nhân vật nói ở trong video đó như thế nào ha. Khá là phù hợp để chúng ta có thể sử dụng để chúng ta làm ở trên nhiều nền tảng khác nhau mà không cần mất nhiều thời gian anh chị. Đó là 12 tính năng AI ở trên CapCut rất là hữu ích để chúng ta có thể sử dụng anh chị. Không cần phải sử dụng những công cụ AI khác nữa mà chúng ta chỉ cần CapCut thôi anh chị. Và một số tính năng trong đây á thì anh chị có thể sử dụng trong CapCut bản bình thường. Còn một số tính năng á anh chị phải sử dụng ở trong CapCut Pro ha. Hiện tại thì CapCut Pro nó cũng không có quá là đắt anh chị có thể sử dụng được ha. Và nếu như anh chị thấy video này hay, anh chị cho mình một like, một subscribe nhé. Nếu anh chị muốn học thêm về AI, muốn học sâu hơn về AI từ đầu luôn á, thì mình có một khóa e-learning để anh chị có thể học và ứng dụng ngay trực tiếp anh chị. Khóa e-learning này anh chị có thể học rất là nhiều kiến thức ha, từ cơ bản cho đến nâng cao luôn ha. Mình đã sắp xếp theo lộ trình ở trong đây anh chị có thể học từ những phần số 0 để chúng ta tìm hiểu trước về AI, sau đó chúng ta sẽ học và chúng ta nâng cao lên bằng cách thực hành và thực hành anh chị. Ở trong đây có nhiều cái case study để chúng ta có thể thực hành ha. Và trong mỗi case study này mình sẽ hướng dẫn cực kỳ là chi tiết anh chị, để cho anh chị không biết tiếng Anh vẫn có thể làm được, chúng ta không biết AI chúng ta vẫn có thể làm được ha, và chúng ta có thể ứng dụng, chúng ta sử dụng, chúng ta tạo ra những thành phẩm ha anh chị. Và đây là một số kết quả trong khóa e-learning này anh chị. Tất cả mọi thứ mình sẽ đều giải đáp ở trong chương trình học này anh chị. Và những cái video sắp đến nữa mình sẽ update thêm rất là nhiều case study mới cũng như là những kiến thức mới ha, cũng như là sự hỗ trợ từ Tuấn và anh chị học viên ở trong khóa e-learning này để chúng ta có thể học tập, chúng ta trau dồi và chúng ta nâng cao cái khả năng của chúng ta lên nữa anh chị. Đường link của khóa e-learning này mình sẽ để dưới phần mô tả ha, để anh chị có thể đăng ký một tài khoản ha. Rất là hy vọng chúng ta sẽ gặp nhau trong khóa e-learning này, và chúng ta cũng sẽ gặp lại trong các video lần tới trên channel Nghề Công Sở. Bye bye anh chị và hẹn gặp lại anh chị.